Chú chó này đứng ở cổng chung cư để đợi chủ của nó. Nó đã đợi như thế trong vòng 10 năm, chỉ vì năm đó chủ của chú chó đã từng nói một câu: "Con hãy đợi ở đây chờ ta về." Chú chó đã xem câu nói này như một lời ước hẹn, cũng là một lời hứa. Nó đã chờ đợi như thế 10 năm, ngày nào nó cũng luôn nhìn về phía những người đi ngang qua. Nó rất muốn thấy trong biển người rộng lớn có chủ nhân của mình. Nhìn thấy ở xa có người có vóc dáng giống với chủ, nó sẽ lập tức đi đến xem kỹ, nhưng lần nào nó cũng phải thất vọng quay trở về. Mỗi ngày nó phải chịu đựng cảm giác này, không biết bao nhiêu lần, ngày nào cũng như thế này. Không cần biết là gió to hay mưa lớn, không cần biết thời tiết có khắc nghiệt đến cỡ nào, thì vẫn nhìn thấy được chú chó này ở nguyên chỗ đó, chờ đợi mòn mỏi chủ của mình. Chú chó cũng đã tìm khắp khu chung cư, từ sáng sớm đến khi tối mịt. Khi nào mệt rồi thì sẽ quay về cái ổ mà trước kia chủ đã làm cho nó để nghỉ ngơi. Trời vừa sáng lại nhìn thấy bóng dáng của chú chó trước cổng chung cư. Từ nhỏ tới lớn, từ khi còn trẻ tuổi cho tới khi đã già, những cư dân xung quanh đều rất cảm động vì việc làm của nó. Những người tốt bụng đều sẽ nhân lúc có thời gian rảnh mà đưa đồ ăn đến cho chú chó. Nhưng nó đã không giống với 10 năm trước nữa. Tuổi thọ của loài chó chỉ được hơn 10 năm, nhìn dáng vẻ già cỗi, răng cũng đã rụng gần hết, không ăn được thứ gì quá lớn, cũng không liếm được mấy ngụm nước. Sau khi bà lão thấy thế thì chỉ có thể đập nhuyễn cho nó ăn. Chú chó ăn thôi cũng rất khó khăn. Bà lão thử đưa chú chó về nhà nuôi, nhưng chú chó lại từ chối vùng vẫy ra khỏi người bà. Rồi nhìn về xa xăm, chú chó vẫn giống như trước kia, nhìn thấy chủ thì sẽ vẫy đuôi, nhưng chủ của nó giờ đã không có tung tích. Bà lão thấy nó trốn dưới gầm xe không an toàn, nên đã bế chú chó về nhà mình. Bà không muốn nhìn thấy nó cứ chờ đợi tội nghiệp như thế nữa. Khi bà đặt nó xuống để lấy chìa khóa ra, thì dáng vẻ nó chạy quay về khiến cho ai nấy cũng đều xót xa. Đi đến phía cửa, nó quay đầu ra hiệu cho họ mở cửa. Cửa vừa mở ra, chú chó không muốn bỏ lỡ một phút giây nào. Nó chạy về chỗ ở cũ của mình, trong lòng lo sợ rằng khi chủ về sẽ không nhìn thấy nó ở đó. Bà lão muốn giúp đỡ nó, nên đã in rất nhiều tờ rơi và phát khắp nơi, từ sáng cho tới tối. Khi tìm ra được nơi ở cũ của chú chó, bà đã đi đến tìm hiểu, nhưng chủ nhà này đã chuyển đi từ lâu, thời gian cũng đã trôi qua lâu đến vậy rồi, mọi người đã không còn nhớ nữa. Bà lão chỉ đành dán tờ rơi cuối cùng lên trên nơi mà mọi người hay đi qua. Chú chó vẫn chờ đợi ở nơi cũ. Mỗi khi có người đi ngang, chú chó đều sẽ ngẩng đầu lên nhìn, hình như nó đang rất mệt. Nó uể oải nằm không động đậy trên mặt đất. Ngày hôm sau mọi người đột nhiên không tìm thấy được chú chó. Thường ngày khi mà mặt trời còn chưa mọc và sau khi mặt trời đã lặn, thì đều có thể thấy chú chó ngồi ở đó. Chàng trai lo lắng chạy đến chỗ ở của chú chó. Chú chó đã bị bệnh nên chỉ có thể nằm trong ổ. Bà lão đưa chú chó đến bệnh viện. Sau khi thăm khám thì rất may, sức khỏe của nó vẫn ổn định, nhưng do tuổi tác ngày một cao, nên một con mắt của nó đã bị đục thủy tinh. Tuổi của nó cũng đã cao nên cũng không thể làm phẫu thuật. Sau khi tiêm thuốc thì tinh thần của nó đã khá hơn nhiều. Còn cười với bà, giống như là đang muốn cảm ơn, vì bà đã đưa nó đến bệnh viện chữa trị. Người tốt bụng ở gần đó đã giúp nó dọn dẹp chỗ ở. Sau khi chú chó xuất viện cũng không trở về ổ để nghỉ ngơi, mà lại quay về nơi đã ước hẹn với chủ để chờ đợi. Chỉ cần vẫn còn một hơi thở, thì nó vẫn sẽ tiếp tục chờ đợi chủ. Đối với chú chó mà nói, chủ chính là cả thế giới của nó. Cho dù mắt có bị tật nhìn không rõ thì vẫn không rời đi. Hy vọng mọi người hãy bấm like và chia sẻ, giúp chú chó có thể tìm lại được chủ của mình, để hoàn thành tâm nguyện cho nó. Cảm ơn mọi người đã ủng hộ. Nếu bạn cũng muốn giúp đỡ nó thì hãy bấm theo dõi mình, để chúng ta cùng nhau lan tỏa năng lượng tích cực. Cảm ơn mọi người. Một chàng trai trong lúc đi dạo trên bờ biển đã phát hiện ra có rất nhiều mèo hoang sống trong kẽ đá. Mèo con nhìn thấy có người lạ thì bèn chạy trốn vào trong kẽ đá. Lúc này mẹ của chúng kịp thời chạy đến và kêu lên, dường như là đang muốn nói đừng đụng đến con của nó. Thấy người lạ tiến lại gần, 4 chú mèo con vừa sợ hãi vừa tò mò nhìn ra từ trong kẽ đá. Sau khi nghe thấy tiếng kêu của mèo mẹ chúng mới dám bước ra. Sau đó mèo mẹ đã nhìn anh với ánh mắt cầu xin hãy cứu lấy con mình. Nhưng chuyện khiến người ta không thể hiểu được chính là tại sao lại bỏ rơi những chú mèo dễ thương này, khiến chúng phải sống cuộc sống lang thang bữa no bữa đói bên ngoài. May mà có mẹ ở bên cạnh nên đàn mèo con cũng rất yên tâm. Con nào con nấy đều ló đầu ra tò mò nhìn về phía anh. Nhưng khi mèo mẹ rời đi thì chúng lại trốn vào kẽ đá.
Đến khi mèo mẹ quay lại thì chúng mới cảm thấy an toàn. 4 chú mèo con còn rất nhỏ, nhưng chúng nhìn vào đều trông rất khỏe mạnh, xem ra mèo mẹ đã chăm sóc chúng rất tốt. Chú mèo con ở đằng sau là nhát gan nhất, còn 3 chú mèo tam thể đằng trước này thì lại dạn dĩ hơn. Chúng ngồi thành một hàng và dùng ánh mắt đáng thương nhìn về phía chàng trai, dường như là đang muốn nói anh chàng tốt bụng hãy cho chúng ăn. Lúc này ai muốn cứu chúng thì hãy bình luận xuống dưới nhé. Đối diện với đàn mèo đáng yêu, làm gì có ai có thể kìm lòng không đưa tay ra vuốt ve chúng. Kết quả là anh vừa đưa tay ra thì đàn mèo con liền sợ hãi trốn đi. Khi anh đang nghi ngờ về vẻ đẹp trai của mình thì đồng thời anh vẫn không từ bỏ mà đưa tay ra vuốt ve chúng. Dù sao thì mới gặp nhau lần đầu, xem ra vẫn phải làm thân với mèo mẹ trước mới được. Tuy thấy mẹ mình đang rất an toàn, nhưng đàn mèo con vẫn không dám tin ông chú kỳ lạ trước mắt này là một người tốt. Sau khi do dự nửa ngày chúng mới chạy ra từ trong kẽ đá. Với thái độ trước lạ sau quen, chàng trai lại lần nữa đưa tay ra, nhưng anh vẫn bị mèo con từ chối. Nhìn bóng lưng đáng yêu này, anh vừa thương lại vừa thấy ghét, thế là anh quyết định sờ trộm nó trong lúc nó không chú ý. Nào ngờ anh đã thật sự chót lọt. Chú mèo con vùng vẫy bày tỏ sự giận dữ, nhưng chàng trai vẫn không quan tâm, đặt nó vào lòng mình rồi bắt đầu vuốt ve tới tấp. Mèo con thầm nghĩ rằng ông chú này chơi không đẹp tí nào, nhưng thực ra cảm giác được vuốt ve cũng khá là thoải mái đó. Thế là lông của nó bị vuốt sắp hói luôn. Lúc này anh mới chịu thả nó về. Chú mèo con sau khi về nhà còn không quên liếm sạch sẽ lông mình. Nhìn vẻ mặt là đủ biết nó không phục đến mức nào. Cũng may mà anh đã đem pate đến để bù đắp cho chúng. Mèo mẹ ngửi thấy mùi thơm thì liền chạy tới. Sau đó chàng trai còn đổ một bát nước sạch vào. Hóa ra anh là người chuyên đi cho mèo hoang ăn uống. Bởi vì thấy đàn mèo con quá đáng yêu nên anh không nhịn được mà trêu đùa với chúng, xém chút nữa là đã quên mất chuyện chính. Lúc này nhìn lại mèo mẹ mới thấy nó thật sự rất gầy. Một mình nó phải chăm sóc 4 đứa con là chuyện vô cùng khó khăn. Mà mèo con lần đầu tiên được ăn thịt nên cũng không dám ăn bừa bãi, nhưng chàng trai vẫn dọn dẹp sỏi đá xung quanh bát thức ăn để tiện cho đàn mèo con cùng đến ăn. Sau đó 2 chú mèo con đã chạy đến gần ngửi đồ ăn. Xem ra mèo trước khi ăn cũng phải rửa tay như bao người. Tiếp đó đàn báo thủ đã bắt chước mẹ ăn pate. Sau khi ăn 2 miếng và nhận ra mình không thể với tới được thì nó liền nhảy lên và cắm mặt vào bát thức ăn. Cuối cùng 4 chú mèo con đã tập hợp lại đầy đủ. Mèo mẹ gương mặt tràn đầy sự yêu thương nhìn về phía con của mình, sau đó còn nhường chỗ của mình cho con, và cũng không dành thức ăn với chúng nữa, mà lại âm thầm ngồi bên cạnh nhìn con ăn. Làm gì có người mẹ nào không thương yêu con của mình. Lúc này mèo mẹ cũng nhìn về phía chàng trai, dường như là đang nói lời cảm ơn với anh. Tuy chàng trai không đem chúng về nuôi, nhưng sau đó anh cũng đã tìm được người nhận nuôi chúng. Chỉ hy vọng mọi người đừng tùy tiện bỏ rơi thú cưng của mình, đồng thời hãy đối xử tốt với chúng. Chúng ta hãy cùng nhau yêu thương động vật lang thang nhé. 6 chú chó con của chú chó mực này đã mất. Bản thân nó ngày ngày bị ám ảnh về chuyện đó, khiến cho bây giờ ngày nào nó cũng sống trong thấp thỏm lo âu, luôn luôn trốn trong một góc nhà. Nó tên là Tiểu Hắc, được bà cụ nhận nuôi được hơn 1 năm. Bà luôn muốn đối xử tốt với nó hơn, nhưng cho dù bà có nỗ lực đến mức nào thì nó vẫn không thể quên đi được sự tổn thương trong quá khứ. Mỗi khi nghĩ đến nó bà cụ đều vô cùng đau lòng. Những vết sẹo trên cơ thể nó bây giờ vẫn còn hằn rõ trên làn da của Tiểu Hắc. Chỉ cần có người gọi tên của nó thì nó sẽ sợ hãi mà run rẩy không ngừng. Có thể thấy được do bị tổn thương nhiều năm nên trong lòng Tiểu Hắc đã sản sinh ra chướng ngại tâm lý. Khi bà lão đưa thức ăn đến, Tiểu Hắc không dám ăn cũng không dám nhìn vào mắt của con người, mà cứ nằm cuộn tròn lại và run rẩy không ngừng. Đây là thứ thức ăn ngon mà những chú chó khác rất yêu thích, nhưng nó chỉ luôn đợi sau khi mọi người rời đi rồi, và khi chắc chắn xung quanh không có ai, nó mới dám bước ra ăn thức ăn. Nhưng một cái chân còn lại của nó vẫn đặt ở trong ổ. Dường như chỉ có căn phòng chắc chắn này mới làm nó cảm thấy an toàn. Nhưng khi có một tiếng động vang lên là Tiểu Hắc sẽ vội vã trốn về ổ. Thật không dám tưởng tượng trước đây nó đã phải trải qua những gì mới trở nên sợ hãi giống như thế này. Tiểu Hắc đáng thương, vì để giúp nó vượt qua cái bóng tâm lý, bà lão đã mời một bác sĩ thú y có tiếng đến nhà. Thấy đột nhiên có người lạ đến, Tiểu Hắc cảm thấy sợ hãi vô cùng. Bác sĩ dùng nến thơm để giúp nó thả lỏng hơn, sau đó lại nhẹ nhàng vuốt ve nó, nói với nó không cần sợ hãi, vì anh đến là để cứu nó. Lúc này bác sĩ thú y khám sức khỏe cho Tiểu Hắc. May mà sức khỏe của nó vẫn rất tốt, nhưng do sợ hãi và căng thẳng quá độ thời gian dài nên nó đã mắc bệnh ám ảnh về tâm lý. Tuy quá khứ đau khổ của nó khiến người ta rất thương xót, nhưng căn phòng chắc chắn mà bà cụ xây cho nó đã vô tình khiến nó cách ly với thế giới bên ngoài, như một cách để an ủi tâm hồn của chính mình. Thế nên việc đưa nó ra khỏi căn phòng tối chính là bước đầu tiên để đưa nó bước ra khỏi ám ảnh. Mọi người nhẹ nhàng bế nó lên, nhưng chưa đi được vài bước, Tiểu Hắc đã sợ hãi chạy về căn phòng tối. Cũng may mà bác sĩ thú y đã kịp thời ngăn cản nó. Thế là dưới sự dìu dắt của mọi người, cuối cùng Tiểu Hắc đã từng bước đi đến gần tấm chăn nhỏ, để nó có thể làm quen cuộc sống mới. Sau khi nó đi đến được tấm chăn thì nó đã cảm thấy an toàn hơn. Vì không muốn nó cảm thấy cô đơn, bà cụ đã ngồi bên cạnh bầu bạn với nó, nói với nó đừng sợ hãi, vì đã có bà ở bên cạnh bảo vệ nó. Bà lấy thịt khô mà chú chó yêu thích nhất ra để an ủi Tiểu Hắc. Nó ngửi qua một hồi, sau đó liền ăn thịt khô mà bà đưa cho. Đây là lần đầu nó ăn thức ăn ngay trước mặt con người. Trong vòng 1 năm nay, chú chó đã bị tổn thương trong quá khứ dày vò, nó không thể tự tìm được cách giải quyết
nên chỉ còn cách thu mình vào thế giới riêng. Có lẽ dưới sự yêu thương bao bọc của bà cụ, Tiểu Hắc đã biết rằng trên thế giới này còn có rất nhiều người lương thiện giống như bà cụ. Trong sân nhà bà cụ nuôi rất nhiều chú chó lang thang giống như Tiểu Hắc, chúng đều đã từng bị tổn thương. Khi bạn quyết định nhận nuôi một loài động vật nhỏ, thì đừng quên rằng chúng cũng có linh hồn. Hãy đối xử dịu dàng với chúng nhiều nhất có thể, bởi vì đối với chúng bạn chính là tất cả. Chúng cũng xứng đáng được tôn trọng và yêu thương. Cảm ơn tất cả những người tốt bụng đã đùm bọc chúng.